Tỷ lệ thất nghiệp của nước Đức trong những năm gần đây rơi vào tầm khoảng 6%. Điều này có nghĩa rằng cứ 100 người đang ở trong độ tuổi lao động của đất nước này sẽ có 6 người thất nghiệp. Nếu như mà chúng ta quy đổi nó sang con số ấy, thì năm 2023 có tầm khoảng 2,2 triệu người thất nghiệp và năm 2024 con số này lên tới 2,7 triệu người. Tuy nhiên, ở một mặt khác, những doanh nghiệp, những công ty ở nước Đức liên tục phàn nàn về cái tình trạng thiếu hụt nhân lực của đất nước này. Theo dữ liệu thống kê của Sở Lao động Đức vào cuối năm 2024, có tới 184 ngành nghề của đất nước này đang được liệt kê vào là những ngành nghề thiếu nhân lực. Vậy thì điều này có nghĩa là gì? Tại sao hơn 2 triệu người thất nghiệp kia không sang những cái công ty thiếu nhân lực này mà làm việc? Thì có phải tất cả mọi thứ đều được cân bằng lại hay không? Tại sao một mặt thì người ta bảo là tôi không thể tìm được việc ở đất nước này, còn mặt khác thì những người chủ lại phàn nàn là chúng tôi không thể tìm được nhân công để làm việc cho mình? Điều gì đang xảy ra ở đất nước này? Tình trạng thiếu nhân lực này có nghĩa là gì? Nó có nguyên nhân từ đâu? Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu trong video ngày hôm nay nhé. Sự thiếu hụt nhân lực của đất nước Đức đang trở thành một vấn đề nghiêm trọng của quốc gia, được nhìn nhận và được đánh giá một cách rất là nghiêm túc từ những nhà chính trị gia. Điều này được chứng minh qua những cái chính sách liên quan tới khuyến khích sinh đẻ và những chính sách liên quan tới nới lỏng sự nhập cư để thu hút những người có trình độ vào nước Đức để làm việc và học tập. Vậy thì sự thiếu hụt nhân lực này nó đến cụ thể từ đâu? Cái nguyên nhân đầu tiên dẫn tới cái sự thiếu hụt nhân lực của đất nước này đó là sự già hóa dân số. Độ tuổi trung bình của người Đức vào thời điểm hiện tại là 44,6 tuổi. Điều này có nghĩa rằng nếu như mà lấy tất cả các độ tuổi của tất cả các người dân Đức mà cộng vào chia trung bình ra thì cái con số trung bình, kết quả trung bình sẽ rơi vào 44,6. Theo dữ liệu thống kê trên trang Die Statistik thì cứ 2 người ở nước Đức thì sẽ có một người trên 45 tuổi và cứ 5 người ở nước Đức thì sẽ có một người trên 66 tuổi là độ tuổi đã rơi vào độ tuổi nghỉ hưu rồi. Và đây chính là cái nguyên nhân chính dẫn tới cái sự thiếu hụt nhân lực của đất nước vào thời điểm hiện tại và vào những năm tiếp theo. Những nhà kinh tế học đã đưa ra một cái dự báo rất là đáng cảnh báo cho đất nước này. Đó là trong 5 năm nữa, nước Đức sẽ có thể bị đối diện với cái nguy cơ thiếu trầm trọng nhân lực lên tới 5 triệu lao động và con số này sẽ tăng lên 7 triệu vào năm 2035. Nguyên nhân thứ hai dẫn tới sự thiếu hụt nhân lực của đất nước này đó là xu hướng nghỉ hưu sớm. Đây có thể nói là một xu hướng toàn cầu chứ không chỉ riêng gì là của người Đức. Độ tuổi nghỉ hưu của nước Đức bây giờ đang rơi vào từ 65 đến 67 tuổi. Tuy nhiên thì đối với nhóm người mà có cái mức thu nhập cao và thu nhập trung bình, vào một cái thời điểm nào đó khi mà họ không còn phụ thuộc vào cái công việc của họ nữa, họ sẽ nghĩ tới cái khả năng là nghỉ hưu sớm. Điều này có nghĩa rằng ở trong thị trường lao động của nước Đức có một nhóm những người có thu nhập cao, có trình độ chuyên môn tốt và có kinh nghiệm đang rời bỏ thị trường lao động khi mà họ mới chỉ hơn 50 tuổi mà thôi. Nó sẽ tạo ra một khoảng trống những cái công việc mà ở đó rất là khó có thể tìm được những người khác để thay thế vào những vị trí này. Nguyên nhân thứ ba dẫn tới sự thiếu hụt lao động đó là sự thay đổi, biến đổi không ngừng của nền kinh tế thị trường. Trong những năm vừa qua đã có những cái ngành mới mà nó xuất hiện mà trước đây nó chưa từng xuất hiện. Nó đã khiến cho thị trường lao động có thêm những cái việc làm mới. Và những cái việc làm này là những cái việc làm mà yêu cầu những người mà làm những cái công việc đó phải có những cái trình độ chuyên môn nhất định. Nó tạo ra một thử thách vô cùng lớn dành cho những doanh nghiệp để đào tạo nhân viên của họ hoặc là tuyển những người nhân viên mới mà có trình độ vào để làm những cái công việc như thế này. Một trong những cái ví dụ đó là những công việc liên quan tới trí tuệ nhân tạo AI. Công việc mới thì được tạo ra, tuy nhiên thì số lượng những người mà đáp ứng được cái nhu cầu của cái công việc này thì nó không thể đi theo kịp được. Nó đã dẫn tới một cái khoảng trống giữa hai cái nhu cầu cung và cầu này và tạo ra một sự thiếu hụt trong thị trường lao động của đất nước này. Nguyên nhân thứ tư dẫn tới sự thiếu hụt nhân lực đó là cái sự định hướng nghề nghiệp sau khi ra trường của những người đã tốt nghiệp ngành nghề. Theo một cái nghiên cứu của viện IFH Göttingen thì tỷ lệ những người mà đã tốt nghiệp Ausbildung ra trường mà ở lại với cái ngành nghề của họ ấy, nó chỉ rơi vào đâu đó tầm khoảng 1/3. Điều này có nghĩa rằng cứ 3 người tốt nghiệp những cái trường liên quan tới thủ công ấy, Handwerk ra trường ấy, họ sẽ chuyển sang một cái nghề khác. Có nghĩa rằng ngay cả trong những cái trường hợp mà nhân công được đào tạo một cách bài bản, nếu như họ không ở lại với cái thị trường lao động đó thì cái sự đào tạo bài bản này nó cũng không có ý nghĩa gì. Và những cái công việc mà cần những cái bằng cấp như thế này vẫn đang bị bỏ trống. Bởi vì đơn giản những người mà có thể làm được những công việc đó họ không còn thích làm những công việc như vậy nữa.
Và nguyên nhân cuối cùng dẫn tới sự thiếu hụt nhân lực đó là sự di dân của người Đức. Trong khi rất là nhiều người khác, những người nước ngoài muốn đổ vào đất nước Đức để tìm kiếm một cái công việc với những cái chế độ về phúc lợi xã hội tốt hơn, thì có một số lượng những người Đức đang tìm cách để di dân khỏi đất nước này. Đặc biệt đây là những người thuộc nhóm những người có thu nhập cao. Với cái chính sách hiện tại về thuế và những khoản phí xã hội của đất nước này ấy, thì một người lao động có thể phải bỏ ra đến 48% thu nhập của họ để đóng thuế và đóng những cái khoản phí xã hội. Điều này đã khiến cho một lực lượng những người lao động có cái trình độ cao và có thu nhập cao, họ cảm thấy rằng đây là một cái thị trường không còn hấp dẫn và họ đi tìm kiếm những cái đất nước khác mà có nguồn thu nhập cao hơn, hoặc là có cái mức thuế phí nó rẻ hơn để chuyển sang đó để làm việc. Tiêu biểu ở đây ví dụ như nước Áo và nước Thụy Sĩ. Và bên cạnh đó thì một số lượng những người khác sẽ làm việc theo phong cách công dân toàn cầu, có nghĩa là họ chỉ cần một chiếc laptop là có thể đi làm việc ở tất cả mọi nơi, và họ sẽ trở thành những người lao động tự do và không còn ràng buộc vào bất kỳ một cái doanh nghiệp hoặc một cái công ty nào đó. Điều này cũng sẽ khiến cho thị trường lao động Đức bị mất đi một lực lượng những người có trình độ, có chuyên môn và không muốn làm việc cho họ. Thì đó là 5 cái nguyên nhân dẫn tới cái sự thiếu hụt nhân lực của đất nước này. Và những cái sự thiếu hụt nhân lực này nó sẽ gây ra những cái hệ quả vô cùng nghiêm trọng cho đất nước này, cho nền kinh tế của đất nước này. Hậu quả đầu tiên đó là hậu quả về sự trì trệ sản xuất. Bây giờ chúng ta cứ hình dung như chúng ta có một cái nhà hàng đi, và trong nhà hàng đó có 5 người làm việc. Tuy nhiên thì chúng ta bị thiếu nhân lực, có nghĩa là không tìm được người làm, chỉ có 4 người làm việc mà thôi. Điều này có nghĩa rằng 4 người này sẽ phải làm cái số lượng công việc thực tế của 5 người, và qua một cái khoảng thời gian dài thì cái sự làm việc quá sức này nó sẽ khiến cho năng suất lao động bị giảm xuống. Và khi năng suất lao động bị giảm xuống thì cái chất lượng dịch vụ cũng bị giảm xuống, khiến cho cái nhà hàng của chúng ta sẽ bị giảm cái sức cạnh tranh so với cái nhà hàng của bên cạnh. Thì đó chỉ là một cái ví dụ rất là nhỏ khi mà chúng ta có một cái sự thiếu hụt nhân lực trong một cái nhà hàng nhỏ mà thôi. Và điều này, cái hệ quả này nó sẽ lớn hơn rất nhiều nếu như cái sự thiếu hụt nhân lực này nó diễn ra ở trong một nền kinh tế của một quốc gia. Khi đó cái nền kinh tế sẽ bị trì trệ, khi đó một số nhà máy sẽ bị đóng cửa, sẽ bị đóng băng bởi vì không có người làm việc nữa. Và cái việc đóng băng như vậy nó sẽ khiến cho cái sự cạnh tranh của nền kinh tế Đức, của những cái sản phẩm, những cái dịch vụ mà Đức sản xuất ra nó sẽ bị thấp hơn so với những cái nước xung quanh. Chất lượng sản phẩm thì giảm sút đi, trong khi cái chi phí dành cho nhân lực, chi phí dành cho sản xuất thì tăng lên. Nó sẽ khiến cho sự cạnh tranh của nền kinh tế nước này bị giảm sút xuống so với những nước khác. Thì đó là cái hậu quả đầu tiên của sự thiếu hụt nhân lực. Hậu quả thứ hai trong cái việc thiếu hụt nhân lực này đó là hậu quả về an sinh xã hội. Chúng ta sẽ lấy dữ liệu của năm 2023 làm ví dụ. Khi đó có tầm khoảng 2,2 triệu người đăng ký thất nghiệp, và bên cạnh đó thì cũng sẽ có hàng trăm ngàn những cái công việc đang bị bỏ trống mà không có người vào làm việc. Điều này sẽ trở thành một cái gánh nặng kinh tế cho đất nước Đức, khi mà đất nước này đang bị thất thu về những cái khoản thuế từ những cái công việc mà đang bị bỏ trống. Có nghĩa là nếu như mà có những người mà làm việc ở những vị trí này ấy, thì họ sẽ nhận lương, và khi mà họ nhận lương thì sẽ phải đóng một cái khoản tiền từ cái nguồn lương của họ vào cho ngân sách của nhà nước, thì cái khoản tiền này sẽ bị thất thu. Và một mặt khác thì ngân sách của nhà nước sẽ phải chi ra những cái khoản chi thất nghiệp dành cho những người đang thất nghiệp, dành cho 2,2 triệu người này. Nói một cách tóm gọn lại thì nó chính là một cái sự tăng chi và giảm thu của nguồn ngân sách của nhà nước, và nó sẽ dẫn tới cái tình trạng thiếu hụt ngân sách của nhà nước ngày càng trầm trọng đi. Thì đó là hai cái hệ quả chính mà sự thiếu hụt nhân lực có thể gây ra cho nền kinh tế của đất nước này. Bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với cái câu hỏi ở đầu bài. Tại sao hơn 2 triệu người thất nghiệp này không đi sang những cái công ty kia mà làm việc, thì có phải tất cả mọi thứ đều được giải quyết hay không? Nó đến từ 5 cái nguyên nhân, 5 cái sự giải thích sau đây. Điều đầu tiên, cái tỷ lệ mà chúng ta nhìn thấy ở trên con số thống kê ấy, con số 6% hoặc là 2,2 triệu người này ấy, đây là một tỷ lệ động chứ không phải là một tỷ lệ tĩnh. Điều này có nghĩa rằng ví dụ như năm 2023, con số thống kê thất nghiệp là 2,2 triệu người này ấy, thì đầu năm này có 2,2 triệu người này thất nghiệp. Không có nghĩa rằng cứ 2,2 triệu người này sẽ thất nghiệp tới cuối năm đó, mà cái đối tượng thất nghiệp này nó sẽ liên tục thay đổi.
Và theo cái số liệu thống kê chính thức ấy, thì trong 2,2 triệu người thất nghiệp này có tới 1,7 triệu người đã tìm được công việc ngay sau đó. Chỉ còn có 500.000 người là những người mà thất nghiệp trong một cái khoảng thời gian dài mà thôi. Có nghĩa là cái tình trạng thất nghiệp này, cái con số thất nghiệp này nó không có tồi tệ như chúng ta nghĩ. Điều thứ hai, đối với những người mà bị thất nghiệp trong khoảng thời gian dài hạn ấy, thì có tới gần một nửa trong đó gặp phải một trong hai vấn đề sau đây. Đó là một là họ không có trình độ chuyên môn, có nghĩa là họ thiếu một cái chương trình đào tạo bài bản nào đó. Hai là họ đã rời bỏ cái thị trường lao động này quá lâu rồi. Hai cái nguyên nhân này sẽ dẫn tới cái sự thất nghiệp dài hạn của một số đối tượng. Điều này có nghĩa rằng cái tỷ lệ thất nghiệp thực tế dành cho những người mà có trình độ chuyên môn và không rời bỏ thị trường lao động quá lâu cũng sẽ thấp hơn cái con số 6% này rất là nhiều. Cái điều thứ ba giải thích cho cái câu hỏi tại sao hơn 2 triệu người này không sang những cái công ty kia để làm việc ấy, đó là có hơn 50% những người báo cáo thất nghiệp đang đi tìm những công việc không có trình độ, không cần phải đòi hỏi chuyên môn. Trong khi những cái công việc mà đang cần người ấy, đang bị thiếu hụt nhân lực ấy, thì 80% những cái công việc trong đó đòi hỏi một người có trình độ chuyên môn ở một cái lĩnh vực nào đó. Điều này đã khiến cho hai cái mảnh ghép này nó không thể khớp được lại vào với nhau, và nó khiến cho thị trường này vẫn có những người thất nghiệp và vẫn có những công ty không tìm được người làm cho mình. Điều thứ tư là một thống kê rất là thú vị liên quan tới tỷ lệ chọi khi mà đi tìm việc của hai nhóm đối tượng này. Một nhóm là những người có chuyên môn và một nhóm là những người không có chuyên môn. Đối với những công việc mà không đòi hỏi có tay nghề ấy, thì cái tỷ lệ chọi của công việc này là 1/9. Điều này có nghĩa rằng cứ 9 người tham gia vào tuyển dụng thì chỉ có một người được chọn ra. Ở mặt khác, những người mà làm việc có chuyên môn ấy, khi mà họ thất nghiệp ấy, mà họ đi tìm một cái công việc mới ấy, thì cái tỷ lệ chọi của họ chỉ là 1/2 mà thôi. Có nghĩa rằng cứ 2 người đi tìm việc thì có một người sẽ nhận được cái công việc của mình. Đây là một con số khá là thú vị để trấn an được chúng ta rằng nếu như chúng ta là những người đào tạo bài bản có chuyên môn, và nếu như chúng ta đi tìm việc trong những cái nghề nghiệp mà mình có chuyên môn ấy, thì cái tỷ lệ chọi nó chỉ là 1/2 mà thôi. Một tỷ lệ cạnh tranh khá là thấp so với cái nhóm còn lại, đúng không? Và cái nguyên nhân cuối cùng để giải thích cho cái nghịch lý này, đó là những nhóm ngành, hơn 180 nhóm ngành được liệt kê vào là những nhóm ngành thiếu nhân lực, là những nhóm ngành liên quan tới chăm sóc y tế, chăm sóc sức khỏe, liên quan tới giáo dục và liên quan tới IT, liên quan tới ngành xây dựng. Trong khi những người mà đăng ký thất nghiệp ấy, lại là những người mà làm việc ở trong cái nhóm ngành khác, ví dụ như những ngành văn phòng này, ví dụ như ngành vận chuyển này, những ngành liên quan tới sáng tạo này, ví dụ như nghệ thuật chẳng hạn. Cho nên là nó dẫn tới một cái sự không đồng điệu giữa nhóm người thất nghiệp và cái nhóm công việc đang thiếu việc làm này. Nó sẽ khiến cho cái thị trường này vẫn có những người thất nghiệp và vẫn có những cái công việc thiếu hụt nhân lực. Điều này có nghĩa là gì với chúng ta? Với những người đang quan tâm tới thị trường lao động của nước Đức, với những người đang có cái ý định nhen nhói là đi sang bên Đức để đi du học, mà bây giờ tự nhiên nghe thấy tỷ lệ thất nghiệp của nước Đức rất là cao, thì có một cái sự thật không thể bàn cãi. Như các bạn theo đuổi những cái ngành nghề mà đang được liệt kê thành những ngành nghề thiếu nhân lực của đất nước này ấy, thì cái cơ hội sau khi mà ra trường tìm được cái công việc làm ấy, nó sẽ cao hơn rất nhiều so với những cái ngành nghề còn lại. Và đương nhiên rồi, nếu như mà các bạn chấp nhận rằng sang bên Đức để học tập ở trong những cái ngành nghề mà không được liệt kê vào ngành thiếu nhân lực ấy, thì các bạn sẽ phải chấp nhận với một cái tỷ lệ chọi rất là cao. Các bạn sẽ phải cạnh tranh với những người bản địa với cái trình độ ngoại ngữ không phải tiếng mẹ đẻ của mình. Các bạn sẽ phải cạnh tranh với cả những bạn bè đến từ 5 châu 4 bể nữa. Tuy nhiên, nếu như mà nói một cách khách quan, kể cả bạn đang tốt nghiệp ở Đức hay bạn đang tốt nghiệp ở Việt Nam hay ở bất kỳ một đất nước nào, sau khi ra trường chúng ta sẽ luôn luôn gặp phải những cái vấn đề liên quan tới cạnh tranh, sẽ phải cạnh tranh với những đối tượng khác. Và so với cái thị trường lao động Đức đang là một cái thị trường lao động có cái khả năng bị thiếu nguồn nhân lực cao như thế này ấy, khi mà dân số già đi trong vòng 5 năm và 10 năm nữa, và so nó với cái thị trường Việt Nam đang dồi dào với một lực lượng lao động trẻ rất là đông, rất là năng động và rất là tài giỏi, thì cái tỷ lệ cạnh tranh của các bạn ở thị trường lao động Đức sẽ thấp hơn so với thị trường lao động ở Việt Nam rất là nhiều. Đây là một trong những cái yếu tố mà các bạn có thể cân nhắc khi mà nghĩ tới cái con đường là đi du học. Và ngay cả khi mà các bạn không lựa chọn nước Đức trở thành tương lai của mình mà quay trở lại Việt Nam về sau đó ấy, thì
với cái hành trang này, với những cái kinh nghiệm này, nó sẽ giúp các bạn rất là nhiều trong cái con đường sự nghiệp của các bạn sau này. Ok, thì đó là những cái thông tin liên quan tới sự thiếu hụt nhân lực của đất nước này. Còn đối với các bạn thì sao? Thị trường lao động Đức có còn hấp dẫn nữa hay không? Hãy comment ở bên dưới để mọi người có thể tham khảo ý kiến của các bạn nhé. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye!